Bạn đã bao giờ bất chợt mơ thấy ông bà, cha mẹ đã khuất, rồi tỉnh dậy với cảm giác bình yên khó tả? Hoặc có những lúc tưởng như rơi vào ngõ cụt, nhưng lại xuất hiện một điều may mắn giúp bạn vượt qua. Theo quan niệm dân gian, tổ tiên dù không còn hiện diện bằng hình hài vẫn luôn dõi theo và che chở con cháu theo những cách rất đặc biệt. Điều đáng nói là nhiều người đã nhận được những tín hiệu ấy, nhưng lại vô tình bỏ qua vì nghĩ đó chỉ là sự trùng hợp. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá sao 4 dấu hiệu được nhiều người tin rằng là sự hiện diện và nhắc nhở của tổ tiên bên cạnh bạn sao. Hãy xem đến cuối video, vì dấu hiệu thứ tư là điều rất nhiều người từng trải qua nhưng ít ai nhận ra ý nghĩa sâu xa của nó. Dấu hiệu thứ nhất, thường xuyên mơ thấy ông bà, cha mẹ hoặc người thân đã mất. Bạn đã bao giờ thức dậy sau một giấc mơ và cảm thấy như người thân đã khuất vừa thật sự ở bên mình? Trong giấc mơ ấy, họ không nói nhiều, chỉ mỉm cười, nhìn bạn bằng ánh mắt trìu mến hoặc đơn giản là ngồi cạnh bạn như những ngày còn sống. Điều đặc biệt là dù giấc mơ đã kết thúc, cảm giác bình yên và ấm áp vẫn còn đọng lại rất lâu. Theo quan niệm dân gian, khi một người nhiều lần mơ thấy ông bà, cha mẹ hoặc người thân đã mất trong trạng thái hiền hòa, vui vẻ, đó có thể là một dấu hiệu nhắc nhở rằng tình yêu thương và sự kết nối giữa các thế hệ chưa bao giờ mất đi. Nhiều người tin rằng tổ tiên vẫn luôn dõi theo con cháu và đôi khi sự hiện diện ấy được cảm nhận thông qua những giấc mơ. Tuy nhiên, nhìn ở góc độ tâm lý, những giấc mơ này cũng phản ánh tình cảm sâu đậm và nỗi nhớ mà chúng ta dành cho người thân. Những ký ức đẹp, những lời dạy bảo và sự yêu thương từng nhận được đã trở thành một phần trong tâm trí. Để rồi vào những giai đoạn quan trọng hoặc khi chúng ta đang đối mặt với khó khăn, hình ảnh của họ lại xuất hiện như một nguồn động viên tinh thần. Đặc biệt, nhiều người chia sẻ rằng họ thường mơ thấy người thân đã khuất trước khi đưa ra một quyết định lớn trong cuộc đời, chuyển công việc, kết hôn, xây nhà hoặc khi đang rơi vào bế tắc. Sau những giấc mơ ấy, họ cảm thấy lòng mình nhẹ nhàng hơn, bình tĩnh hơn và có thêm động lực để bước tiếp. Dù giải thích theo niềm tin tâm linh hay theo khoa học tâm lý, những giấc mơ này vẫn mang đến một giá trị rất ý nghĩa, nhắc chúng ta nhớ rằng mình được nuôi dưỡng bởi tình yêu thương của gia đình và những giá trị mà thế hệ đi trước đã để lại. Nếu bạn từng có một giấc mơ như vậy, đừng vội xem đó là điều bình thường rồi quên đi. Hãy dành một chút thời gian để nhớ về người thân đã khuất, thắp một nén hương, sống chậm lại và tự hỏi, có phải đã lâu rồi mình chưa trở về với những giá trị gia đình, chưa dành đủ sự quan tâm cho những người thân đang ở bên cạnh. Bởi đôi khi, món quà lớn nhất mà tổ tiên gửi đến con cháu không phải là một phép màu, mà chính là lời nhắc nhở hãy sống tốt hơn, yêu thương nhiều hơn và luôn nhớ về cội nguồn của mình. Dấu hiệu thứ hai, liên tục gặp may mắn trong những thời khắc khó khăn. Có một điều mà rất nhiều người từng trải qua trong cuộc đời, khi mọi thứ dường như đã đi đến đường cùng. Khi bản thân cảm thấy bất lực và không còn nhìn thấy lối thoát, thì bất ngờ lại xuất hiện một cơ hội, một sự giúp đỡ hoặc một sự thay đổi ngoài mong đợi, khiến mọi chuyện chuyển biến theo hướng tốt đẹp hơn. Có thể đó là lúc bạn thất nghiệp trong nhiều tháng liền, tiền bạc cạn kiệt và áp lực đè nặng lên vai. Ngay khi bạn nghĩ mình không thể tiếp tục, một cuộc điện thoại bất ngờ từ người quen lại mở ra một công việc mới. Hoặc khi bạn đang đứng trước nguy cơ thất bại, bỗng có người đưa ra lời khuyên đúng lúc, giúp bạn nhìn thấy hướng đi mà trước đó mình chưa từng nghĩ đến. Cũng có những người từng kể rằng họ đã vô tình thay đổi kế hoạch vào phút cuối, và nhờ vậy tránh được một sự cố không mong muốn. Có người đang đau buồn và tuyệt vọng, nhưng chỉ vì một cuộc gặp gỡ tình cờ, một câu nói giản dị của ai đó mà họ tìm lại được niềm tin và động lực để tiếp tục sống tích cực hơn. Theo quan niệm dân gian, những điều tưởng chừng chỉ là sự ngẫu nhiên ấy đôi khi được xem là sự phù hộ và che chở của tổ tiên. Người xưa thường nói, đức năng thắng số, phúc đức tổ tiên có thể nâng đỡ con cháu trong lúc nguy nan. Niềm tin ấy không phải để con người phó mặc cuộc đời cho may rủi, mà là để nhắc nhở rằng phía sau mỗi người luôn có một cội nguồn, một dòng chảy yêu thương và những giá trị tinh thần nâng đỡ chúng ta. Thực tế, cuộc sống không phải lúc nào cũng bằng phẳng. Ai cũng có những giai đoạn phải đối diện với mất mát, thất bại và những biến cố tưởng chừng không thể vượt qua. Nhưng điều kỳ lạ là sau khi nhìn lại chặng đường đã đi qua, nhiều người thường nói, không hiểu vì sao mình lại có thể vượt qua được thời điểm đó. Có những cánh cửa khép lại, nhưng rồi lại mở ra một con đường khác tốt đẹp hơn. Có những điều mất đi, nhưng lại dẫn chúng ta đến những điều phù hợp hơn với cuộc đời mình. Ở góc độ tâm lý, niềm tin rằng mình được yêu thương và nâng đỡ bởi gia đình, bởi cội nguồn và những ký ức tốt đẹp có thể mang lại sức mạnh nội tâm rất lớn. Khi tin rằng mình không đơn độc, con người thường bình tĩnh hơn, kiên trì hơn và có thêm động lực để tìm kiếm giải pháp. Chính sự bình tĩnh ấy đôi khi lại giúp chúng ta nhận ra những cơ hội mà trước đó vì quá lo lắng nên đã vô tình bỏ qua. Điều đáng suy ngẫm là may mắn không phải lúc nào cũng xuất hiện dưới hình thức tiền bạc hay thành công ngay lập tức. Đôi khi, may mắn chỉ đơn giản là bạn gặp được một người tốt giữa lúc khó khăn nhất, là có đủ sức khỏe để bắt đầu lại sau một biến cố, là giữ được sự bình an trong tâm hồn giữa những ngày giông bão, hoặc là sau tất cả những mất mát, bạn vẫn còn gia đình, còn những người yêu thương và còn cơ hội để bước tiếp. Nhiều người tin rằng đó chính là cách tổ tiên âm thầm đồng hành cùng con cháu,
Không phải bằng những điều kỳ diệu có thể nhìn thấy bằng mắt thường, mà bằng những sự sắp đặt rất nhẹ nhàng, rất đời thường, để khi nhìn lại, ta mới nhận ra mình đã được nâng đỡ vào đúng thời điểm cần nhất. Vì vậy, nếu trong cuộc đời bạn từng có những lần thoát khỏi nghịch cảnh một cách bất ngờ, từng gặp được quý nhân đúng lúc hoặc từng nhận được cơ hội khi mọi hy vọng gần như đã tắt, hãy dành một phút để biết ơn. Dù bạn lý giải điều đó bằng niềm tin tâm linh hay chỉ đơn giản là sự may mắn của cuộc sống, thì những khoảnh khắc ấy đều là lời nhắc nhở quý giá. Đừng vội tuyệt vọng khi đang ở trong bóng tối. Bởi đôi khi, ngay vào lúc chúng ta nghĩ rằng mọi cánh cửa đã khép lại, cũng là lúc một cánh cửa khác đang lặng lẽ mở ra. Và trong niềm tin của nhiều người, có thể ở đâu đó, tổ tiên vẫn đang âm thầm dõi theo, che chở và mong con cháu đủ mạnh mẽ để đi tiếp trên hành trình của mình. Dấu hiệu thứ ba, bất chợt nhớ đến người thân đã khuất một cách mãnh liệt. Bạn có từng trải qua cảm giác này chưa? Đó là một ngày hoàn toàn bình thường. Bạn đang làm việc, đang lái xe, đang nấu ăn, hoặc chỉ đơn giản là ngồi một mình bên cửa sổ. Không có ai nhắc đến người thân đã mất, cũng không có bất kỳ sự kiện đặc biệt nào liên quan đến họ. Nhưng rồi, một cách rất tự nhiên, hình ảnh của ông bà, cha mẹ hoặc một người thân đã khuất bỗng hiện lên rõ ràng trong tâm trí. Bạn chợt nhớ đến nụ cười của họ, nhớ giọng nói quen thuộc, nhớ những lời dặn dò năm xưa, nhớ những bữa cơm gia đình, những lần được quan tâm, được che chở. Thậm chí, có những người kể rằng vào khoảnh khắc ấy, cảm xúc trong lòng trở nên mạnh mẽ đến mức mắt bất giác cay cay, cổ họng nghẹn lại và nước mắt cứ thế lặng lẽ rơi xuống mà chính họ cũng không hiểu vì sao. Theo quan niệm dân gian, những nỗi nhớ xuất hiện một cách bất ngờ như vậy, đôi khi không đơn thuần chỉ là sự ngẫu nhiên. Nhiều người tin rằng đó là một sự kết nối rất đặc biệt giữa con cháu và tổ tiên. Dù người thân đã rời xa cõi đời, nhưng tình yêu thương, sự gắn bó và những ký ức họ để lại vẫn tồn tại như một phần trong tâm hồn của mỗi người. Người xưa có câu, người mất không mất đi khi vẫn còn được nhớ đến. Có lẽ vì thế mà đôi khi, giữa bộn bề cuộc sống, những ký ức ấy lại bất chợt trở về như một lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng chúng ta có một cội nguồn, có những người đã dành cả cuộc đời để yêu thương, hy sinh và mong muốn chúng ta được bình an. Đặc biệt, nhiều người nhận ra rằng những nỗi nhớ ấy thường xuất hiện vào những thời điểm rất riêng của cuộc đời. Có người nhớ đến cha mẹ đã khuất khi đang đối diện với một quyết định khó khăn. Có người chợt nhớ đến ông bà vào ngày mình đón đứa con đầu lòng. Có người nhớ đến người thân vào những ngày bệnh tật, mệt mỏi hoặc khi cảm thấy cô đơn nhất. Cũng có những người, sau nhiều năm không còn nghĩ nhiều về quá khứ, bỗng một ngày lại nhớ về người thân đã mất một cách mãnh liệt, như thể họ vừa mới rời đi ngày hôm qua. Dưới góc độ tâm lý, điều này hoàn toàn dễ hiểu. Những người chúng ta yêu thương sâu sắc không chỉ tồn tại trong ký ức mà còn trở thành một phần của chính con người chúng ta. Những bài học họ dạy, những giá trị họ truyền lại và tình yêu thương họ dành cho chúng ta đã âm thầm định hình cách chúng ta suy nghĩ, lựa chọn và đối diện với cuộc sống. Chính vì vậy, khi đứng trước những bước ngoặt quan trọng, khi trái tim trở nên mong manh hoặc khi cuộc sống khiến chúng ta mệt mỏi, tâm trí thường tự tìm về những ký ức bình yên nhất. Và rất nhiều lần, hình ảnh của người thân đã khuất chính là nơi mang lại cảm giác được an ủi và che chở. Điều đáng quý là những nỗi nhớ ấy thường không kéo chúng ta chìm trong đau khổ. Ngược lại, sau khi nhớ về người thân, nhiều người cảm thấy lòng mình dịu lại, bình tĩnh hơn và như được tiếp thêm sức mạnh. Họ chợt nhớ đến những lời dạy ngày xưa. Hãy sống tử tế. Hãy biết yêu thương gia đình. Khó khăn đến đâu cũng phải cố gắng. Con người có thể nghèo tiền bạc, nhưng không được nghèo nhân cách. Những lời dạy tưởng chừng rất giản dị ấy lại trở thành điểm tựa tinh thần trong những lúc cuộc đời chông chênh nhất. Có lẽ đó cũng là món quà lớn nhất mà tổ tiên để lại cho con cháu. Không phải là của cải vật chất hay những điều kỳ diệu có thể nhìn thấy bằng mắt thường, mà là những giá trị sống vẫn tiếp tục đồng hành cùng chúng ta ngay cả khi họ đã không còn hiện diện. Vì vậy, nếu một ngày nào đó bạn bất chợt nhớ đến ông bà, cha mẹ hoặc một người thân đã khuất, đừng vội xua đi cảm xúc ấy. Hãy dừng lại vài phút. Hãy cho phép mình được nhớ. Hãy mỉm cười khi nghĩ về những kỷ niệm đẹp. Nếu có thể, hãy thắp một nén hương, gọi tên họ trong lòng hoặc đơn giản là dành một phút biết ơn. Bởi đôi khi, những nỗi nhớ bất chợt ấy chính là sợi dây vô hình nhắc chúng ta rằng dù thời gian có trôi qua bao lâu, tình thân vẫn không hề mất đi. Và trong niềm tin của nhiều người, đó cũng có thể là cách tổ tiên âm thầm nhắc nhở con cháu, hãy sống thật tốt, sống xứng đáng với tình yêu thương mà các thế hệ đi trước đã trao gửi. Nếu bạn đã từng trải qua một trong 4 dấu hiệu trên, hãy dừng lại một chút và dành một lời biết ơn đến ông bà, cha mẹ và những người thân đã khuất, những người đã góp phần tạo nên con người của chúng ta hôm nay. Hãy chia sẻ ở phần bình luận, bạn đã từng gặp dấu hiệu nào? Bạn có từng mơ thấy người thân đã mất, bất ngờ gặp may mắn trong lúc khó khăn, hay cảm thấy bình an khi đứng trước bàn thờ gia tiên? Mỗi câu chuyện của bạn đều rất đáng trân trọng và có thể mang đến sự đồng cảm cho nhiều người khác. Nếu video này chạm đến cảm xúc của bạn, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo về tâm linh,
nhân quả, đạo hiếu và những giá trị tốt đẹp của gia đình Việt. Xin chúc bạn và gia đình luôn bình an, nhiều sức khỏe và luôn giữ ngọn lửa yêu thương, biết ơn đối với cội nguồn của mình.